đã được chọn lọc trong hơn 200 bài của nhạc sĩ Vô Tín. Hy vọng là tối nay chúng ta sẽ có một buổi tối thưởng thức, giao lưu những ca khúc của nhạc sĩ Vô Tín với tất cả tình anh em. Và hình như là âm nhạc đã đem lại chúng ta gần hơn. Hy vọng là ở bên kia thì anh Tiến cũng đang chuẩn bị để cùng với tụi em. Và xin phép cho chương trình Uyên Ương gảy cảnh và tỏ bài được bắt đầu. Để mở đầu cho chương trình ca nhạc tối nay, chúng tôi xin giới thiệu một sáng tác rất dễ thương của nhạc sĩ Ngô Tín. Đúng ra là bài này nhạc sĩ viết với giai điệu 44, nhưng mà chúng tôi nghĩ là bài mở màn, cho nên chúng tôi sẽ điều đổi qua giai điệu bossa cho nó tươi vui một chút. Và bài hát này trên bài không ai khác hơn là đứa con nuôi thân yêu của nhạc sĩ Ngô Tín và MC Vũ Phùng. Xin mời Hoàng Nam.
hạnh phúc long lanh sương mai, anh âu lo năn yêu đến từng ngày. Tình thắm môi em sao nghe như nhuốm màu chia xa. Đêm tháng năm về ghi mặt lời nói yêu em, mong sao yên bình từng ngày vui lại đến. Hạnh phúc mong manh như tơ, mắt môi chờ buốt ra ngoài nhiều. Tình vơi hai tay chơi vơi, nếu đem về trong tiếng thở dài. Ai ơn ngầm hồn đêm về đó, mùa đời sao lắm vơi. Lặng nhìn sao rơi, lòng buồn bâng khuâng đàn nắng phiếm sầu. Đêm gọi thầm tên nhau, nguyện cầu mai sau tình yêu cuối đầu. Đêm nhẹ bước ý thơ, hòa nhịp buồn sóng cuốn trôi, dù bây gió mây trôi về đâu. Giọt nắng vương trên mi em, nghe hoang vu vô dắt tình về. Ngày nắng lên cao, vui xuân sao thắp lời yêu thương. Ôi người nghe lòng rộn rã tin yêu, mong cho yên bình từng ngày qua mãi ta ơn người. Mắt anh ôi người nghe lòng rộn rã tin yêu, mong cho yên bình từng ngày qua.